Cảm ơn quý vị vẫn giữ màn hình để tiếp tục. Bích Phượng kính mời quý vị theo dõi phỏng vấn đặc biệt ông Corey Stewart, ứng cử viên thượng nghị sĩ liên bang thuộc Quốc hội Hoa Kỳ. Cuộc bầu cử giữa kỳ vào ngày thứ Ba, 6 tháng 11 2018 tại tiểu bang Virginia. Buổi phỏng vấn do tiến sĩ Trần thực hiện. Good evening. This is the studio of the Washington, D.C. news program of the Saigon Broadcasting Television Network. This evening we are very happy to have Mr. Corey Stewart, who is currently the chairman of the Board of Supervisors of Prince William County in Virginia, and he is running for the U.S. Senate in opposition to Senator Tim Kaine. It is his intention to reach out to the Vietnamese American community, and today he stopped by during his campaign. Good evening, Mr. Stewart. Glad to see you here. Yeah, great to be here. Thanks for having me on. You are running for the U.S. Senate. Now tell us, why should Vietnamese Americans vote for you? Because I'm a great guy. No, I've been very close to the Vietnamese community. I've been very supportive. But I'm a big supporter of President Trump because I think the president's done great things for this country. I'm going to be very tough on Vietnam, on their human rights abuses. This is something this is my background. I've got an international relations background. I have been there's something I'm leading forth, and that is to remove the discrimination against Asian Americans that's happening right now with regard to admissions on college campuses in the United States. Right now, if you're Asian American, if your family's from Vietnam or China or so forth, you have to score 280 points higher on the SATs than non-Asian students in order to get into the same schools. I will make that unlawful and make sure that there's an even playing field for Asian American students. Yeah, thank you. Let me explain in Vietnamese to the viewers. Tôi vừa hỏi ông Corey Stewart là tại sao cử tri người Mỹ gốc Việt nên bỏ phiếu cho ông Stewart, thì ông trả lời rằng là bởi vì ông rất là thân cận với cộng đồng người Mỹ gốc Việt ở Virginia, và ông cũng là theo cái chân của Tổng thống Trump vì những cái thành quả của trong 2 năm vừa rồi, đặc biệt là ông chú trọng đến cái vấn đề là các cái quan tâm cũng như là những cái lợi ích cho cộng đồng không phải là người Việt Nam không mà còn là của Á Châu, bởi vì hiện nay có một cái vấn đề là đơn xin nhập học của những người mà gốc Á Châu thì thường là các sinh viên cần phải score thêm là 280 điểm trên SAT thì mới được nhận được vào các cái trường giỏi. Nếu trở thành thượng nghị sĩ thì ông sẽ tìm cách là chấm dứt cái việc mà gọi là đối xử phân biệt như thế này. Thành ra ông hy vọng là ông sẽ làm được điều đó để giúp tất cả những cái học sinh mà gốc Á Châu. Now the second question is that I saw you at the evening last Friday, presenting the new executive committee of the Vietnamese American community, and there was a representative of your opponent, Mr. Tim Kaine, and he said that he called on the voters to have a national reset on November 6th. Do you agree with that position? If not, why not? Well, I do not agree with Senator Kaine. Senator Kaine wants to undo all of the great things that Trump has done. You know, in this country right now, we have the lowest unemployment rate in 52 years. We have the lowest unemployment rate for Asians, African Americans, and Hispanics in U.S. history. Wage growth. Wages are rising at the fastest clip in the past 22 years in the United States. President Trump has done a great job at reviving the economy here in the United States. I'm going to support the tax cut that President Trump put in place. Tim Kaine opposed the tax cut, and if you re-elect Tim Kaine, he is going to vote against that tax cut when it comes up to be renewed, and everybody's taxes will go way up. I, on the other hand, will support the tax cut, the President Trump's tax cut, and this economic growth that we've seen in this country will continue to go on, and Americans will continue to prosper. Trong câu hỏi thứ hai, tôi đã hỏi ông Stewart là tại cái buổi mà ra mắt của ban chấp hành mới của cộng đồng Việt Nam vùng Hoa Thịnh Đốn, thì có một đại diện của ông Tim Kaine nói rằng là ngày 6 tháng 11 này, vào ngày bầu cử, thì chúng ta nên chuyển hướng cái sự phát triển của đất nước Hoa Kỳ
tôi hỏi ông Corey Stewart là ông có đồng ý với nhận định và thái độ như vậy không? Thì ông Corey Stewart nói rằng là ông không đồng ý với cái thái độ như vậy, bởi vì ông Tim Kaine trước đây đã bỏ phiếu chống lại cái đạo luật cắt giảm thuế má cũng như là phát triển kinh tế. Và trong 2 năm vừa rồi thì Tổng thống Donald Trump đã có rất nhiều thành quả mà đã mang lại cho nền kinh tế của Hoa Kỳ những cái đặc điểm là tình trạng thất nghiệp thì là thấp nhất trong vòng 50 năm vừa rồi. Thất nghiệp của người Á Châu cũng như là người da đen cũng như là phụ nữ thì là thấp nhất từ trước đến nay, cũng như là cái việc mà lương bổng thì đã gia tăng cao nhất trong 22 năm. Bởi vậy cho nên nếu mà ông Tim Kaine mà đắc cử lại lần nữa thì là ông sẽ chống lại các cái chương trình mà về kinh tế đã rất tốt đẹp đối với của Tổng thống Donald Trump, và cái vấn đề thuế má thì có thể là sẽ không còn tiếp tục tốt đẹp như vậy nữa. Now is the third question. As you know, the Vietnamese Americans try to take care of our lives. You see the Eden Center, the entrepreneurial spirit is there. You have mom and pops. But human rights in Vietnam seems to be one of the biggest concern of ours because we still have relatives and friends in Vietnam. In the past, we've had promises from Virginian politicians, but so far we haven't seen them delivered. What will be the difference with you if you become U.S. Senate? How can you help improve the situation of human rights in Vietnam? Well, if you want to know if somebody's going to keep their promise in the future, you can ask to see, whether they kept their promises in the past. And my record is I always stand my ground. I always keep my promises. I get things done, even when it's controversial. And I think that's what we have to do today with regard to the government of Vietnam. Terrible human rights abuses. They're getting worse. They're not getting better. One of the things that Vietnam needs from the United States is increased trade. I think that what we can do with regard to Vietnam is let the government know that if they don't improve their human rights conditions and improve the human rights abuses that are going on in Vietnam today, that the United States may reimpose sanctions on that country. But we need to let them know we're going to get tough and they have to treat their people better. Câu hỏi thứ ba tôi hỏi ông Corey Stewart là về vấn đề nhân quyền ở Việt Nam. Tôi có nhắc nhở ông Corey Stewart là cái khu thương mại của Eden là chúng ta có rất nhiều là người doanh thương và chúng ta tự lo cho cuộc sống mình. Nhưng mà vấn đề nhân quyền ở Việt Nam là một cái mối quan tâm có thể nói là lớn nhất của người Mỹ gốc Việt. Thì tôi có nói là trước đây thì có nhiều chính trị gia của vùng Virginia cũng đã hứa hẹn, nhưng mà hầu như thì họ cũng không có giúp đỡ gì nhiều lắm. Ông Corey Stewart trả lời rằng nếu ông trở thành thượng nghị sĩ thì ông sẽ giữ lời hứa bằng cách là ông biết rằng Việt Nam hiện nay đang muốn thương mại, buôn bán với Hoa Kỳ nhiều hơn, và ông sẽ đặt cái vấn đề là họ sẽ phải cải thiện tình trạng nhân quyền ở Việt Nam. Nếu không thì ông sẽ đề nghị là sẽ cấm vận lại kinh tế, chỉ trừ khi nào mà họ có những cái tiến bộ về nhân quyền thì lúc đó cái việc mà buôn bán mậu dịch thì lúc đó mới là tiến triển đối với Hoa Kỳ. Đó là 3 câu hỏi mà chúng tôi đã có dịp hỏi ông Corey Stewart chiều tối hôm nay tại studio và Phạm Bùi Hoàng của cái chương trình Washington DC News Program of the SBTN. Thank you very much for stopping by, and we hope to see you in the U.S. Senate. Well, thank you very much. Kính thưa quý vị, bản tin Hoa Trình Đốn tối nay đến đây xin chấm dứt. Kính chúc quý vị và người thân một buổi tối an lành và hạnh phúc. Bích Phượng xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị vào chương trình lần sau.